Trong nhiều năm, khi nói về động lực của thị trường bất động sản Việt Nam, người ta thường nhắc đến một công thức gần như bất biến: lãi suất giảm thì bất động sản tăng, lãi suất tăng thì thị trường chững lại. Công thức ấy từng trở thành thước đo trực quan để lý giải các đợt sốt, các giai đoạn bùng nổ hay co rút của thị trường. Khi tiền rẻ, nhà đầu tư dễ vay, dự án dễ triển khai, giá đất và căn hộ leo thang. Khi chi phí vốn tăng, đòn bẩy tài chính bị thu hẹp, thanh khoản suy giảm, giá quay đầu. Vì vậy, trong nhận thức phổ quát, lãi suất được ví như đòn bẩy vàng, một công cụ quyền lực có thể làm thị trường thăng hoa hoặc sụt giảm chỉ qua vài thao tác trên biểu đồ lãi suất. Nhưng thực tế thời gian gần đây cho thấy, sức mạnh tuyệt đối của đòn bẩy vàng ấy đã suy giảm một cách rõ rệt. Cú nhích lãi suất nhẹ ở quý cuối 2024 và đầu 2025 không còn gây ra những phản ứng dây chuyền dữ dội như trong các năm sóng gió trước đó. Giá nhà không lao dốc ồ ạt, giao dịch không ngưng động hoàn toàn, niềm tin thị trường không rơi tự do. Thực trạng này đặt ra một câu hỏi then chốt: tại sao lãi suất, một nhân tố từng là nhân tố quyết định, nay chỉ còn là một biến số tương đối trong ma trận tác động lên bất động sản? Để trả lời cần nhìn lại lịch sử, phân tích những thay đổi cấu trúc của thị trường và nhận diện các lực lượng mới cùng cách chúng phân tán ảnh hưởng vốn trước đây thuộc về lãi suất. Trước hết, cần nhắc lại 2 lần thị trường bất động sản chịu cú sốc lớn vì lãi suất: năm 2008 và năm 2022. Năm 2008, sau một giai đoạn tăng trưởng nóng, lãi suất huy động có lúc vượt 20%, kéo theo lãi suất cho vay ở mức cực kỳ khắc nghiệt, thị trường ngay lập tức suy sụp, thanh khoản gần như tê liệt. Giai đoạn 2022 phức tạp hơn, bên cạnh yếu tố lãi suất tăng mạnh, còn có sự xáo trộn về niềm tin do chuỗi rủi ro tài chính từ khủng hoảng trái phiếu doanh nghiệp, những vụ việc pháp lý của lãnh đạo các tập đoàn lớn, đến chính sách siết tín dụng, tất cả đã cộng hưởng để biến lãi suất thành nhát dao cuối, khiến giao dịch giảm sâu, nhà đầu tư hoảng loạn và giá nhiều phân khúc lao dốc. Trong khoảng 3 đến 4 tháng đầu 2022, các chỉ số đo lường quan tâm đến bất động sản có thể giảm tới hơn 50%, tỷ lệ muốn cắt lỗ gia tăng nhưng không có thanh khoản thực tế để thoát vị thế, và nhiều phân khúc, đặc biệt đất nền ở một số tỉnh, rơi từ đỉnh về vùng giá thấp mà không có lực bắt đáy. Những ví dụ này minh họa rằng lãi suất có thể gây tác động cực lớn nếu nó xuất hiện đồng thời với các yếu tố rủi ro hệ thống khác. Tuy nhiên, rất nhiều người đã quên mất rằng trong cả 2 lần đó, lãi suất không đứng một mình, nó tương tác với pháp lý, niềm tin, kênh vốn thay thế và những cú sốc bên ngoài để tạo ra hiệu ứng toàn hệ thống. Vâng, và để không bỏ lỡ những phân tích chuyên sâu, gần gũi và thiết thực như thế này, quý vị và các bạn đừng quên đăng ký kênh web Giáo dục TV, bật chuông thông báo ngay bây giờ. Chỉ một cú nhấp chuột thôi, quý vị và các bạn sẽ luôn đồng hành cùng chúng tôi trên hành trình cập nhật kiến thức về luật đất đai và đầu tư bất động sản. Sự phụ thuộc quá lớn của thị trường vào đòn bẩy tài chính là lý do khiến lãi suất từng có quyền năng lớn. Khi thị trường nóng, tỷ lệ sử dụng đòn bẩy vay ngân hàng trong các giao dịch bất động sản thường rất cao. Nhiều khảo sát cho thấy phần lớn người mua hoặc nhà đầu tư sử dụng vay ngân hàng dưới nhiều hình thức, từ vay mua nhà cho các cá nhân đến vay dự án cho chủ đầu tư. Trong bối cảnh tiền rẻ, những nhà đầu tư mỏng vốn có thể điều tiết dòng tiền bằng đòn bẩy và tham gia lướt sóng. Một chút thay đổi nhỏ ở chi phí vay có thể khiến thao tác lướt sóng trở nên không thể thực hiện hoặc không còn lợi nhuận, kéo theo hiệu ứng bán tháo. Vì vậy, trong các chu kỳ lịch sử, lãi suất đã đóng vai trò cốt lõi. Nhưng kể từ khoảng 2023 đến 2025, cấu trúc thị trường đã dịch chuyển theo hướng giảm phụ thuộc vào đòn bẩy dạng mỏng đó. Một mặt, sau những bài học đau đớn, cả nhà đầu tư cá nhân lẫn chủ đầu tư trở nên thận trọng hơn. Mặt khác, cơ chế điều hành, quy định pháp lý và cấu trúc nguồn cung cầu đã thay đổi, dẫn đến một thị trường khác về chất, nơi lãi suất không còn là nhân tố duy nhất quyết định vận mệnh. Một thay đổi quan trọng cần nhấn mạnh là bối cảnh vĩ mô và cấu trúc nguồn lãi suất hiện nay khác rõ rệt so với 2022. Đợt tăng lãi suất quan sát gần đây chủ yếu xuất phát từ một số ngân hàng thương mại, cổ phần vừa và nhỏ nhằm thu hút vốn cuối năm. Trong khi đó, nhóm ngân hàng lớn quốc doanh và lãi suất điều hành của ngân hàng, nhà nước vẫn ổn định. Nói cách khác, những biến động là mang tính kỹ thuật nhằm cân đối nguồn vốn ngắn hạn, không phải là đợt thắt chặt tiền tệ có chủ ý từ cơ quan điều hành. Nếu so sánh với năm 2022, khi Fed liên tục tăng lãi suất mạnh mẽ và tác động lan tỏa toàn cầu, kết hợp với rủi ro nội tại như thị trường trái phiếu doanh nghiệp và những vấn đề pháp lý lớn, thì đợt điều chỉnh lãi suất gần đây hoàn toàn không có yếu tố cộng hưởng tiêu cực ấy. Do đó, nhà đầu tư ngày nay, sau khi theo dõi diễn biến chính sách và hiểu rõ nguồn gốc điều chỉnh,
ít có xu hướng phản ứng thái quá, họ phân biệt được giữa điều chỉnh kỹ thuật và thay đổi chính sách vĩ mô chiến lược. Bên cạnh đó, thị trường đang chuyển dần từ mô hình đầu cơ chiếm ưu thế sang mô hình nhu cầu ở thực chiếm tỷ trọng lớn hơn. Trong các đợt sốt trước đây, phần lớn giao dịch được kích hoạt bởi nhà đầu cơ, đặc biệt là với loại hình đất nền vùng ven, những dự án được đồn thổi về quy hoạch hay tiềm năng lên giá. Đòn bẩy tài chính được sử dụng để gia tăng vị thế, khi chi phí vốn thấp mọi thứ dễ vận hành, nhưng khi lãi suất tăng thì chính các vị thế mỏng vốn này dễ sụp đổ, dẫn đến hiệu ứng dây chuyền. Từ 2023 đến 2025, dù vẫn có đầu cơ, nhưng phần lớn giao dịch đã thiên về nhu cầu ở thực, chung cư, nhà phố, căn hộ tầm trung tại các đô thị lớn và đô thị vệ tinh. Người mua hiện cân nhắc nhiều yếu tố hơn như pháp lý dự án, tiến độ thi công, năng lực chủ đầu tư, khả năng trả nợ, chứ không mua đơn thuần dựa trên kỳ vọng giá lên trong ngắn hạn. Khi nhu cầu thực tăng, nguồn cung hạn chế hơn và người mua có động cơ sử dụng sản phẩm lâu dài, tác động của lãi suất ngắn hạn chỉ làm chậm quyết định chứ không phá vỡ chuỗi cung ứng thanh khoản. Do vậy, lãi suất giờ đây chỉ là một trong nhiều tiêu chí đánh giá, chứ không phải biến số duy nhất quyết định. Sự cải thiện về mặt pháp lý cũng là một nhân tố then chốt khiến lãi suất giảm quyền năng. Giai đoạn 2020 đến 2022, nhiều dự án bị ách tắc bởi các nút thắt pháp lý, dẫn tới nguồn cung mới khan hiếm và rủi ro tồn kho gia tăng. Chủ đầu tư phụ thuộc vào nguồn vốn nóng và trái phiếu doanh nghiệp để lướt dự án, khiến hệ thống dễ tổn thương trước biến động lãi suất. Việc sửa đổi và bổ sung các luật liên quan từ luật đất đai, luật kinh doanh bất động sản đến luật nhà ở trong các năm gần đây đã tháo một phần nút thắt này, khiến nhiều dự án có thể hồi phục và triển khai đúng tiến độ hơn. Khi gốc rễ pháp lý được xử lý, rủi ro về dự án đắp chiếu giảm, chủ đầu tư không còn phải dùng mọi giá vay nóng và niềm tin người mua được củng cố. Trong bối cảnh này, một thay đổi lãi suất nhỏ không còn đủ khả năng kích hoạt làn sóng bán tháo trên diện rộng. Ngoài ra, chính sách vĩ mô hiện nay cho thấy nền tảng điều hành hướng tới ổn định, tránh sốc. Nhà nước đặt mục tiêu tăng trưởng cao trong giai đoạn 2025 đến 2030 và nhận diện bất động sản là một trong 3 động lực chính cùng đầu tư công và dòng vốn FDI. Muốn đạt mục tiêu phát triển kinh tế, cơ quan điều hành không dễ dàng chọn phương án thắt chặt mạnh lãi suất vì điều đó sẽ gây tổn hại cho quá trình phục hồi. Thay vào đó, các điều chỉnh lương suất huy động gần đây mang tính kỹ thuật nhằm tái cân bằng nguồn vốn, không phải là thay đổi chính sách có chủ đích nhằm siết tín dụng. Khi thị trường hiểu rõ ý nghĩa của các điều chỉnh này, phản ứng tâm lý sẽ bớt hoảng loạn, phản ứng giao dịch mang tính lựa chọn hơn thay vì lan rộng thành khủng hoảng. Một yếu tố khác làm giảm độ nhạy cảm của thị trường với lãi suất là khả năng hấp thụ rủi ro của người mua đã được cải thiện. Sau những cú sốc vừa qua, người mua trở nên thận trọng hơn, có xu hướng tự bảo vệ bằng cách giảm tỷ lệ vay, tích lũy nguồn vốn tự có cao hơn và cân nhắc kỹ các gói vay, thời hạn ưu đãi, lãi suất thả nổi hậu ưu đãi, tỷ lệ gốc lãi cố định, khả năng thu nhập để trả nợ. Trong khi trước đây nhiều giao dịch vận hành với tỷ lệ vay rất cao, 70 đến 80%, hiện phổ biến hơn là các tỷ lệ vay vừa phải, 40 đến 60%, kèm theo đánh giá khả năng trả nợ chi tiết. Hệ quả là khi lãi suất tăng nhẹ, tác động lên khả năng chi trả và quyết định của nhóm này chỉ là điều chỉnh kế hoạch tài chính, chứ không dẫn tới việc phải bán tháo vì không kham nổi lãi vay. Nói cách khác, tính bền vững trong tài chính cá nhân và doanh nghiệp đã được củng cố hơn, giúp thị trường chịu được biến động. Thanh lọc thị trường trong giai đoạn 2022 đến 2023 cũng làm giảm rủi ro vỡ nợ hệ thống. Những chủ đầu tư yếu, dự án manh mún, phụ thuộc quá nhiều vào trái phiếu doanh nghiệp không còn chỗ đứng như trước. Trong khi đó, các doanh nghiệp có năng lực tài chính, quỹ đất sạch và năng lực triển khai bền vững ngày càng chiếm tỷ trọng lớn hơn. Một cấu trúc chủ đầu tư khỏe mạnh hơn khiến thị trường ít có nguy cơ xuất hiện các cú vỡ dây chuyền lan rộng nếu lãi suất nhích. Kết quả là tăng lãi suất giờ đây có xu hướng sàng lọc các nhân tố yếu, khiến thị trường minh bạch và lành mạnh hơn, chứ không tạo nên một cuộc khủng hoảng toàn diện. Thêm vào đó, xuất hiện các lực lượng kinh tế khác đủ mạnh để lấn át tác động của lãi suất. Đầu tư công quy mô lớn, các dự án kết cấu hạ tầng giao thông và việc dịch chuyển chuỗi cung ứng toàn cầu đã thúc đẩy dòng vốn FDI vào Việt Nam, tạo lực cầu bền vững cho bất động sản nơi có lợi thế vị trí và hạ tầng. Đô thị hóa nhanh, thu nhập người lao động phục hồi sau đại dịch và nhu cầu nhà ở thực sự ở các thành phố lớn và các khu công nghiệp góp phần tạo nền tảng cầu dài hạn. Khi những động lực này chiếm ưu thế, một biến động lãi suất ngắn hạn khó có thể lấn át nguồn cầu thực tế tồn tại. Do vậy, dù lãi suất có tăng, các phân khúc nhà ở phục vụ nhu cầu thiết yếu vẫn giữ được thanh khoản và sức mua. Với bức tranh toàn cảnh như vậy,
Tác động thực sự của đợt tăng lãi suất hiện nay là có, nhưng mang tính chọn lọc và ngắn hạn. Nhà đầu cơ vốn mỏng sẽ rút lui, một số chủ đầu tư yếu buộc phải giảm tốc hoặc tái cấu trúc nợ, và người mua sử dụng đòn bẩy cao sẽ thận trọng hơn trong các cam kết thanh toán. Nhưng đây không phải là điều tiêu cực tuyệt đối. Ngược lại, đó là một cơ chế giúp thị trường lọc bớt các yếu tố đầu cơ lỏng lẻo, tăng tỷ trọng hàng hóa có giá trị thực và buộc các chủ thể tham gia vận hành theo chuẩn mực tài chính lành mạnh hơn. Tâm lý thị trường vì thế sẽ rung lắc nhưng không hoảng loạn. Người mua kiểm tra kỹ hơn điều kiện vay, tính toán dòng tiền và so sánh các chương trình ưu đãi giữa các ngân hàng thay vì hành động theo cảm tính. Trong khi đó, các sản phẩm nhà ở đáp ứng nhu cầu thực, đặc biệt ở các trung tâm kinh tế và khu vực công nghiệp, vẫn giữ được sức cầu và xu hướng tăng giá ổn định do nguồn cung hạn chế cùng chi phí đầu vào tăng. Dựa trên các chu kỳ phát triển thị trường, hiện ta đang trong giai đoạn thăm dò, củng cố của một chu kỳ dài hơn, chứ không phải sắp bước vào giai đoạn sụp đổ. Việc lãi suất tăng nhẹ có thể được xem là phần tất yếu khi nền kinh tế phục hồi, vốn cần tái cân đối giữa tăng trưởng tín dụng và huy động. Miễn là điều hành chính sách tiền tệ tiếp tục linh hoạt, theo dõi sát diễn biến và can thiệp kịp thời khi cần, động thái lãi suất nhỏ sẽ không làm đảo chiều chu kỳ. Thay vào đó, nó góp phần tạo nền tảng vững hơn cho tăng trưởng bền vững, loại bỏ các giao dịch đầu cơ thuần túy, khuyến khích đầu tư vào sản phẩm có giá trị sử dụng thực tế và nâng cao tính minh bạch. Tóm lại, lãi suất không còn là đòn bẩy vàng độc tôn của thị trường bất động sản Việt Nam bởi nhiều lý do đồng thời. Thứ nhất, bối cảnh vĩ mô và nguồn gốc biến động lãi suất hiện nay khác cơ bản so với các cú sốc quá khứ. Thứ hai, cơ cấu cầu đã dịch chuyển về phía nhu cầu ở thực, giảm tỷ lệ các giao dịch đầu cơ mỏng vốn. Thứ ba, các cải cách pháp lý và quá trình thanh lọc chủ đầu tư đã giảm rủi ro hệ thống. Thứ tư, chính sách vĩ mô đang hướng tới ổn định thay vì siết chặt đột ngột. Thứ năm, khả năng tài chính của người mua đã được cải thiện, khiến họ ít bị tổn thương bởi biến động chi phí vốn. Và cuối cùng, các động lực thay thế như đầu tư công và FD đang tạo nền tảng cầu dài hạn đủ mạnh để làm giảm tầm quan trọng của lãi suất ngắn hạn. Kết quả là, tăng lãi suất ở thời điểm hiện tại chỉ còn tác động chọn lọc, hữu ích trong việc sàng lọc và làm lành mạnh thị trường, chứ không còn là cơ chế duy nhất có thể quyết định sự thịnh suy của toàn bộ ngành. Điều này không có nghĩa là lãi suất không còn quan trọng, nó vẫn là một biến số cần theo dõi và quản trị cẩn trọng. Nhưng với một thị trường đã trưởng thành hơn, thể chế pháp lý rõ ràng hơn và cầu thực vững vàng hơn, vai trò của lãi suất đã chuyển từ đạo diễn độc tôn sang một nhạc công trong dàn đồng ca nhiều tốp, cần được phối hợp tinh tế cùng nhiều nhạc cụ khác để tạo nên bản hòa tấu phát triển bền vững.